Phát hiện chú chó bị trói vào cột ở nơi vắng vẻ nhiều ngày, một số người dân tốt bụng đã cho nó ăn và gọi đội cứu hộ động vật đến trợ giúp. Khi đến nơi, họ kiểm tra sơ bộ chú chó và phát hiện ra rằng ve chó bao phủ khắp người nó, thậm chí một con ve chó trên mặt đã bị vỡ và máu chảy đầy mắt của chú chó tội nghiệp. Không ai biết chắc tại sao chú chó dễ thương lại bị bỏ rơi hay tại sao nó bị ve xâm nhập, nhưng có một điều rõ ràng, nó đang phải chịu đựng đau đớn về thể xác. Lực lượng cứu hộ nhanh chóng đưa chú chó lên xe đến nơi trú ẩn. Sau đó, nhanh chóng xử lý một số con ve chó khó chịu trước khi cho chú chó một bữa ăn ngon. Kết thúc video bằng cách nói rằng họ sẽ cố gắng hết sức để mang lại cho chú chó một cuộc sống tốt đẹp hơn.